Rồi chào cả nhà. Hôm nay anh em chúng tôi đại diện cho Hội Trái Tim Nhân Hậu tiến hành khởi công sửa chữa mái ấm tình thương cho anh Châu có hoàn cảnh khó khăn. Địa chỉ ở khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu, ở ngay cái đường giáp ranh với xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi. Đây là anh Châu. Anh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, và đứng kế bên là đồng chí Hùng, Phó Chủ tịch Hội Chữ thành phố Bạc Liêu, cũng xuống đây để tham gia làm lễ khởi công xây nhà cho anh Châu. Đây, bữa nay anh em cùng xuống ha, làm cái lễ để tiến hành khởi công xây dựng nhà cho anh nha. Rồi anh gắng cố gắng sức khỏe, rồi gắng cố gắng làm rồi để phát triển thêm nữa ha. Tôi xin cảm ơn. Dạ, rồi nhìn cho đó nha. Có ý kiến gì đó thì cứ nói. Cho gì được. Dạ, rồi. Có mình nói đỡ con nữa. Rồi. Đây là cái nơi mà anh Châu ở. Cả nhà thấy anh ở trong một cái căn chòi rất là lụp xụp ở dưới mé kênh ha. Đây vô chỗ anh ở rất là khó khăn. Hôm nay anh em chúng tôi xuống để tiến hành sửa chữa lại nhà cho ảnh. Đây phía sau là cái kinh, anh ở trên một cái mé kinh không có cố định. Rồi vật liệu đồ này nọ thì chỗ mấy tụi em đem xuống rồi ha. Dạ. Thì bây giờ chỉ việc thay chỗ nào ấy đó rồi sửa chữa lại cho nó ổn vững là được. Dạ. Rồi anh có nói gì với bà con thì anh cứ nói đi. Dạ, tôi xin cảm ơn nhà hỏi thăm đỡ. Xin cảm ơn Hội Trái Tim Nhân Hậu ha, Dạ. đã giúp đỡ cho anh Châu. Rồi